quán tánh của pháp không chẳng thể nắm bắt được tánh của pháp không chẳng thể nắm bắt được chẳng thể nắm bắt được quán tánh của pháp không không tánh tánh của pháp không không tánh chẳng thể nắm bắt được quán tánh của pháp không tự tánh tánh của pháp không tự tánh chẳng thể nắm bắt được quán tánh của pháp không không tánh tự tánh tánh của pháp không không tánh tự tánh chẳng thể nắm bắt được Đại Bồ Tát ấy, an trụ trong các pháp quán không như thế, chẳng đạt được sắc hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được thọ tưởng hành thức hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được nhãn xứ hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được nhĩ tí thể thân ý xứ hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được sắc xứ hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được thanh hương vị xúc pháp xứ hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được nhãn giới hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được nhĩ tí thể thân ý giới hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được sắc giới hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được thanh hương vị xúc pháp giới hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được nhãn thức giới hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được nhĩ tỷ thể thân ý thức giới hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được nhãn xúc hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được nhĩ tỷ thể thân ý xúc hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được các thọ do nhãn xúc làm duyên sinh ra hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được các thọ do nhĩ tỷ thể thân ý xúc lạc duyên sanh ra, hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được địa giới hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được thủy hỏa phong không thức giới hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được vô minh hoặc không hoặc bất không, chẳng đạt được hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc, thọ, ái, thủ, hữu, sanh, lão tử, sầu, than khổ, yêu não hoặc không hoặc bất không chẳng đạt được bố thí ba la mật đa hoặc không hoặc bất không chẳng đạt được tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa hoặc không hoặc bất không chẳng đạt được pháp không nội hoặc không hoặc bất không chẳng đạt được pháp không ngoại pháp không nội ngoại pháp không không pháp không lớn pháp không thắng nghĩa pháp không hữu vi pháp không vô vi pháp không rốt ráo pháp không không biên giới pháp không tản mạn pháp không không đổi khác Pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp không chẳng thể nắm bắt được, pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh, hoặc không hoặc bất không.